CSGO xin được chào các bạn. Đại chiến thế giới 2 là một cuộc chiến tranh thảm khốc bắt đầu từ khoảng những năm 1939 và chấm dứt vào năm 1945, diễn ra giữa lực lượng khối đồng minh và phe trục theo chủ nghĩa phát xít. Hầu hết mọi lục địa trên thế giới đều bị ảnh hưởng bởi cuộc chiến này, ngoại trừ Nam Mỹ và châu Nam Cực. Cho đến nay, nó là cuộc chiến quy mô và tàn phá nhất trong lịch sử nhân loại. Vào đầu chiến tranh thế giới thứ hai đã xảy ra một cuộc chiến trong vài tháng gọi là chiến tranh kỳ quặc. Nó bắt đầu từ khi Đức xâm lược Ba Lan vào tháng 9 năm 1939 cho đến trước trận chiến nước Pháp vào tháng 5 năm 1940. Liên quân Anh-Pháp tuyên chiến với Đức vì Đức tấn công đồng minh Ba Lan của họ. Tuy vậy, quá nhọ cho người Ba Lan khi mà họ bị đồng minh của mình bỏ rơi rồi nhanh chóng bị quân Đức xơi tái. Sau đó, người Đức đã huy động tới 3.350.000 quân vào mặt trận chống lại phe đồng minh, nhiều hơn bất kỳ mặt trận nào khác tính đến thời điểm đó. Phía liên quân Anh-Pháp có 3.300.000 quân, lực lượng hai bên khá tương đương. Tuy nhiên, quân Đức với học thuyết chiến tranh chớp nhoáng đã thọc sâu vào hậu phương của Pháp, bao vây chia cắt lực lượng lớn của quân đồng minh tại mặt trận này. Chính phủ Pháp hoảng sợ đã bỏ chạy khỏi thủ đô Paris. Điều này càng làm tăng sự rối loạn của toàn bộ quân đội Pháp. Quân đồng minh mở nhiều cuộc phản kích nhưng không cản nổi. Quân Đức tiếp tục tràn tới, cô lập 3 tập đoàn quân lớn bao gồm quân đội Pháp, lực lượng viễn chinh Anh và quân đội Bỉ với các lực lượng còn lại của Pháp ở phía Nam. Hầu hết các cứ điểm thất thủ, chỉ còn lại Dunkirk là duy nhất chưa bị chiếm và quân đồng minh thì dồn ứ tại đây. Ngay bây giờ chúng ta hãy cùng trở về những năm 1940 tại miền Bắc của nước Pháp để theo dõi một trong những trận đánh quan trọng nhất góp phần làm thay đổi cục diện Thế chiến II. Đây là bãi biển Dunkirk, một hải cảng phía Bắc nước Pháp. Khoảng 80 năm về trước, hàng trăm ngàn quân nhân bao gồm quân viễn chinh Anh cùng quân đồng minh Pháp và Bỉ đã đứng trên những bãi cát này nhìn chằm chằm về eo biển Manche, mong chờ sự giải cứu khỏi cái chết cận kề để được đưa đến những nơi an toàn ở nước Anh. Bị bao vây bởi hàng loạt xe tăng Panzer của Đức và bị khủng bố bởi không quân Đức từ phía trên, hy vọng duy nhất của họ chỉ có thể đến bằng đường biển. Chúng ta hãy cùng hồi ức lại về những giai đoạn và các nguyên nhân dẫn đến sự kiện này. Ngày 1 tháng 9 năm 1939, Đức xâm chiếm thành công Ba Lan. Anh và Pháp buộc phải tuyên chiến với Đức 2 ngày sau đó. Sự sát nhập của Ba Lan vào Đức bao gồm lực lượng hùng hậu về xe tăng, máy bay chiến đấu và tàu chiến đã đánh dấu sự khởi đầu của Thế chiến II. Ngày 10 tháng 5 năm 1940, Đức tấn công lúc bình minh, triển khai tất cả các lực lượng của mình chống lại Pháp, Luxembourg, Bỉ và Hà Lan. Nhưng Pháp có phòng tuyến Maginot, một loạt các công sự tại biên giới tiếp giáp với Thụy Sĩ, Đức và Luxembourg được thiết kế để ngăn chặn một cuộc xâm lược từ Đức. Những người lính Pháp được bố trí dọc theo phòng tuyến Maginot của họ, trong khi các lực lượng viễn chinh Anh và phần còn lại của quân đội Pháp được triển khai tại biên giới với Bỉ và Luxembourg. Vì Bỉ là nước trung lập, quân đồng minh không thể vào Bỉ để thiết lập một hệ thống phòng thủ. Đức điều động tập đoàn quân B tiến về phía Tây, bao gồm hàng ngàn xe bọc thép, hơn 1.000 máy bay thả bom, máy bay ném bom bổ nhào và máy bay chiến đấu, tấn công vào các sân bay của Hà Lan, Luxembourg, Bỉ và Pháp. Gần 3 giờ sau khi người Đức tấn công, Bỉ đã cho phép người Anh và người Pháp vào nước này để hỗ trợ. Trong ngày hôm đó, hầu hết không quân Hà Lan bị phá hủy, toàn bộ Luxembourg bị chinh phục. Trong khi đó, một lỗ hổng phòng tuyến Maginot bị khai thác do người Pháp tin rằng rừng Ardennes không thể bị xuyên thủng nên nó chỉ được củng cố nhẹ. Tập đoàn quân A của Đức gồm 41.000 xe cơ giới, bao gồm xe tăng Panzer, xe bọc thép, xe chở súng tự hành, v.v. đi qua Luxembourg xuyên vào rừng. Quân Đức sau khi vượt sông đã tiêu diệt hoàn toàn một cứ điểm ở Sedan vào ngày 15 tháng 5, rồi tiếp tục tiến về phía Tây, đánh bại toàn bộ lực lượng đồng minh trên đường hành quân. Sau đó rất nhanh chóng người Hà Lan đã đầu hàng người Đức. Với toàn bộ lực lượng quân đồng minh đang bị bao vây bởi quân đội Đức, Thủ tướng Anh Winston đã kích hoạt kế hoạch sơ tán những người lính khỏi bờ biển phía Bắc nước Pháp với mật danh là Operation Dynamo. Mặc dù có hàng trăm ngàn quân nhân bị mắc kẹt tại Pháp, người ta chỉ dám hy vọng có thể sơ tán tối đa 45.000 người. Ngày 22 tháng 5 năm 1940, để đảm bảo không ai trốn thoát,
Đức tấn công các thị trấn ven biển Boulogne và Calais bằng xe tăng Panzer của họ, nhưng có một lối thoát khác trốn tránh sự chú ý của người Đức, đó chính là Dunkirk. Hàng ngàn binh lính đồng minh đang dần tập trung về bờ biển với hy vọng một phép màu. Khi họ di chuyển về đây, các máy bay ném bom bổ nhào Stuka của người Đức đã tấn công rất khốc liệt từ trên cao. Tuy nhiên, những người sống sót vẫn nỗ lực để đi đến bờ biển. Ngày 27 tháng 5 năm 1940, các hoạt động vận tải bởi tàu tiếp tế, phà, tàu chở khách nhỏ đã bắt đầu. Có rất nhiều khó khăn vì vùng nước ở đây quá cạn, không cho phép các tàu lớn cập bến. Để bảo vệ cảng, Liên quân Anh-Pháp đã thiết lập một vành đai mạnh mẽ bằng những tuyến phòng thủ kìm chân xe tăng Panzer trên bộ. Tuy nhiên, trên bầu trời, không quân Đức vẫn ném bom và khai hỏa khốc liệt. Không quân Hoàng gia Anh quyết định cho xuất kích các thế hệ máy bay chiến đấu mới của mình để tấn công máy bay Đức nhằm bảo vệ tàu và binh lính phía dưới. Cuộc chiến vô cùng ác liệt trên các tầng mây, đến cuối ngày chỉ có 7.669 binh sĩ được sơ tán. Ngày 28 tháng 5 năm 1940, các cuộc chiến trên không vẫn tiếp diễn cho đến khi thời tiết xấu đi. Mây đen ào ào kéo đến che chở cho quân đồng minh phía bên dưới, khiến các máy bay Đức không thể tấn công. Đối với quân đội trên bãi biển, đây là một khoảnh khắc nhẹ nhõm. Ở phía đông, người Bỉ vẫn cầm chân phần lớn tập đoàn quân B của người Đức cho đến tận ngày Bỉ chính thức đầu hàng. Không có sự cầm chân của Bỉ, tập đoàn quân B của Đức không còn gì ngăn cản họ tấn công Dunkirk. Từ mọi hướng, người Đức đổ quân ồ ạt vào bờ biển phía bắc nước Pháp. Lúc này, quân đồng minh nghĩ ra một kế hoạch mới để đảm bảo việc sơ tán hiệu quả hơn. Những người lính sẽ tiến theo đường đê chắn sóng ở phía đông kéo dài gần 1,6 km. Nước ở đó đủ sâu để các tàu khu trục có thể tiếp cận. Hàng chục tàu bao gồm tàu khu trục, tàu quét mìn, xuồng cứu sinh v.v. đã được huy động và sơ tán được 17.804 người. Cuộc di tản theo đê chắn sóng đã thực sự thành công. Thế nhưng sau đó, hàng loạt tàu bị đánh chìm đã nhanh chóng dập tắt những hy vọng vượt qua eo biển băng sơ. Lý do là vì đến ngày 29 tháng 5, không quân Đức lại tiếp tục tấn công khốc liệt, liên tiếp các tàu khu trục, tàu chở quân và nhiều loại tàu khác của quân đồng minh bị tiêu diệt. Mỗi chiếc trung bình có hàng trăm người di tản trên đó. Người Đức còn tấn công thêm vào đường đê chắn sóng nhưng không gây ra thiệt hại nhiều tại đó. Bất chấp tất cả, quân đồng minh vẫn liên tục cho tàu di chuyển và đã có thêm 47.310 người được cứu thoát. Vào ngày 30 tháng 5 năm 1940, áp lực giảm bớt một lần nữa. Bầu trời nhiều mây đã ngăn cản không quân Đức tấn công, cộng thêm việc nhiều sư đoàn Panzer được điều đến miền Nam để chinh phục phần còn lại của nước Pháp trong kế hoạch chiến dịch đỏ của người Đức. Nhờ đó, 53.823 binh sĩ nữa được cứu thoát. Tuy nhiên, đến lúc này, gần 200.000 binh sĩ vẫn bị mắc kẹt vô vọng trên bãi biển. Bước sang ngày 31 tháng 5 là ngày ít thiệt hại cho quân đồng minh do đa số những chiếc máy bay Stuka mạnh nhất của Đức đang chiến đấu ở miền Nam nước Pháp. Trong khi đó, công dân Anh đã tự tập hợp nhau lại được khoảng hơn 100 thuyền dân sự đủ kích thước tại Ramsgate, quyết tâm cứu thêm càng nhiều người càng tốt. Mặc dù đã có rất nhiều thuyền dân sự bị đánh chìm, nhưng họ vẫn ra khơi. Những con thuyền nhỏ đã góp phần rất lớn. Ngày hôm đó, quân đồng minh đã sơ tán thêm được 68.014 người. Ngày 1 tháng 6, khi nhận ra quân đội viễn chinh Anh đang trốn thoát thành công, người Đức ra lệnh cho không quân trở về miền Bắc nước Pháp để ngăn chặn. Hàng trăm chiếc Stuka cùng các loại máy bay ném bom của Đức đã bắn hạ rất nhiều máy bay chiến đấu và đánh chìm hàng loạt tàu của người Anh. Trên đất liền, pháo binh Đức bắn dữ dội vào vành đai phòng thủ của lính Pháp. Bất chấp các cuộc tấn công, 62.429 lính tiếp tục được sơ tán thành công. Ngày 2 tháng 6, việc ném bom bằng máy bay và tấn công bằng xe tăng của người Đức vẫn tiếp tục. Và ngày hôm đó có 26.256 lính được di tản. Đến ngày 3 tháng 6 có thêm 26.746 người nữa được cứu sống. Cuối cùng, ngày 4 tháng 6, trong một cuộc di tản ban đêm đã có 26.175 quân nhân được sơ tán. Chiến dịch Operation Dynamo ước tính ban đầu chỉ cứu được tối đa 45.000 binh lính, cuối cùng đã cứu được hơn 338.000 người. Đó thực sự là một phép màu nhờ yếu tố thời tiết và sự phân tán lực lượng bất ngờ về phía nam của người Đức. Một phần đáng kể trong lực lượng chiến đấu của quân đội Anh được đại diện bởi BEF, hay còn gọi là quân viễn chinh Anh.
Khi được cứu sống trong chiến dịch này, họ đã trở thành nòng cốt cho lực lượng tiếp tục chiến đấu trong Thế chiến II sau này. Nếu họ không được sơ tán thành công, lực lượng quân đồng minh sẽ chịu mất mát vô cùng lớn và người Đức hoàn toàn có thể đánh bại người Anh. Chưa biết chừng kết cục cuộc đại chiến II sẽ đi theo một chiều hướng rất khác. Cuộc chiến và cuộc di tản tại đây thực sự là bước ngoặt của lịch sử thế giới. Bằng đường bộ, đường biển và đường hàng không, các nước đồng minh đã chiến đấu vì sinh mạng của hàng trăm ngàn binh sĩ. Điều kỳ lạ như một phép màu cuối cùng đã xảy ra. CSGO xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.